the face. Tell me that you love me, even if it's fake, cause I don't fucking care. Chào mừng 69 triệu anh em trở lại với kênh của mình. Hôm nay mình cùng quẩy Biosockinfinite. Mình đã phần trước thì mình quẩy đến đoạn đoạn này. Cái là mình lên thuyền đi với con kia lên cái tàu, lên cái tầng 2 ở đây đúng rồi. Mình chả biết đi đâu nhưng bữa chứ khó hiểu. Lúc nào cũng nhầm cái này với con máy vậy thật. Interest as a profit having a bunch of carnies and carousels. The place is themed to acquaint children with nationals. So you mean the military? Did you write that? What? Mình vừa làm gì à? Now how are we going to get to the airship? Let me see if I can get that gate open by hand. Mình vừa làm cái gì à? Phải mẹ đi tìm đồ vậy, cái cổng nó tự nhiên sập phát. Cổ vãi. Jockey. Who needs the power company? Some fool's alternative to electricity. Doesn't seem to work very well. Vãi đạn. Thế nên dùng đồ pin ra khỏe rồi. Không có đánh nhau There là it đánh điếc is. nhiều nha. First lady. Looks like it's heading for the dock. That will take us to Paris. Đúng rồi, cái đấy để tao với mày để đấy cái tao vít chó chết cả mày. We'd find useful. Hey, I worked hard for that. Oh! Stop them! What? Mình lấy mình có bị ấy hả? Vãi, cái này cục xúc vãi. Cục xúc thật. Bộ mày người tốt hay xấu vậy? Hả? Vãi linh hồn. Bữa vãi gì đấy? What the hell? Thật biết ngay. Mày bay đâu mày bảo vậy? Ôi vãi. Cửa kính không có. Mẹมันhack đi xuyên tường. Vãi lẹo. Chết. Chết. Chết chết. Want to hold on to this? Yeah. Take it. That'll do. Làm gì cơ? Đứa mình làm chi vậy? Ồ, vãi. Rốt cục mục đích làm gì? Thế nó quăng một cái đồ xu. Vãi linh hồn. I imagine they were interested in meeting you. No doubt for lockpicking lessons. I never even heard of this place before I got here. Guess I got a bit behind with current events. Vãi rồi, rộng vãi.
Mẹ chơi rộng mẹ linh hồn. Trái giữa đi rồi, giữa đi. Khổ. Khổ đi đâu đây vậy? Đỡ đủ tiểu quả thì mua cái này. Tăng đam cả tăng ấy. Can always use more of them. Lockpick cái nào? Có cái nào mà lockpick? Sẽ xấu của mọi thứ ta nhận ra. I'm a independent contractor. Used to work for the Pinkertons Không and có tiền such. luôn. That's something Vãi. you want gracing a Mẹ resume. máy vàng ống ánh không có đồng mẹ nào. Vãi. Weren't they the ones they'd call in to settle Ở đây things có when mỗi the cái work was audio box phone. Oh, that's a word for it. Bắn được con này. Mẹ, Nhưng máy này ở bên zombie thế nào nhỉ? Who stood looking at another girl Đấy, who gọi also là... was and was not myself. My mother took this for a nightmare. I saw it as the beginning of a career in physics. Ơ. Must be something particular to Columbia. I loved those stories when I was a kid. Looks like this runs exclusively on shock jockey. Of course it does. Where in the hell are we gonna find that? Look, come see the future of power at the Hall of Heroes. Huh. Well, that's convenient. Lại đi tìm với sóc dây, sóc cây. Vãi. Sóc cây bùn hóa. Tao ăn gì mùng đen vậy? Mùng một tao làm gì đâu. Đi lên con tàu cũng khổ. Rồi. Trời ơi, mình cục xúc quá vậy. Rồi. Cứ thế mình bắn luôn thì sao nhỉ? Cục xúc thật chứ. Cục xúc vãi. Chết rồi, mất máu rồi. Đến kỳ mất máu rồi. Chết con mẹ à mày. Dám lấy máu của bà nội mày. Nhỏ vãi mẹ mới lên cái. Ô. Cái này đúng không vậy? Đây đúng rồi. Chắc chắn là cái này. Then there won't be a Vào line em. to get in. Thôi em ra ngoài đi, ôm mày hack theo leo à? Oh, what the hell? Is something wrong? Nothing I can't fix. Sao rồi? I gotta get this thing moving again. Oh, it's a bee. I hate these things. Jeez, just kill it. No, it'll sting me. Elizabeth! I have a better idea. Wait, what are you doing? Opening a tear. Oh, shit! What is that? It's a tear. What the I fuck? used to open them all the time in my tower. What is a tear? It's like a window. A window to another world. Most of the time they're dull as dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. But sometimes I see something amazing and I pull it through. There. Good God. I don't suppose you've got an airship in there? I don't think so. But there is. There is something. Oh no! Close it. I'm trying! Close it! I don't really understand what I just saw back there, but it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed.
but I could help. I can handle whatever comes along. Trust me. Have it your way, I suppose. Ngoa mày, tí chết cả hai đứa. Nghịch ngủ vãi nhổn. Ngoa. Mẹ, mày thà mày đừng có đụng vào cũng được. Thằng giống không mẹ ai sinh biết ba vãi. À, cái kia này có kia. Trước khi đi nó bắt đầu như này, đúng rồi. Đi đường này. Ô, không có cái nào à? Nó không có cái nào. Tôi tìm đâu cái lockpick kìa. Yeah. Oh yeah. You want to take a look at this? Let me have a look. Got it. Yeah. Ôi áo thầy giáo à? Tuổi ghê. Mình chẳng một cục xúc của You tao unlock được. this? Ôi vãi. Done. Hơn 200 đồng. Ai. Found some money. Tiền Want đấy. it? Great. Tiền cả đấy. Khổ gì đấy. Rồi. Khổ này đạn liều biết. Liều. Cái gì đây? Melee XQ hay sao làm trên cái à giết người à? Bằng cái XQ con 65%. Có thể huệ máu 65%, có 65% máu không lên. Banana, chuối, chuối về. Ôi vãi, và để bao nhiêu tiền? Đúng rồi. Vaudeville travesty of my battles and cast himself as the white knight. I called him out over it. Nhiều tiền lắm. He stripped me of my rank. Hết cũng phải nhớ chờ đốt tốn tiền lương bọn nó trả tiền. Has never seen the savage face of war, but he will. Ôi vãi. Surrender! Bắn mình hai cái mày đau vãi. Mẹ tự dưng hai ông. Cái đĩ ảo xong không phải mới không chưa kịp xả bị trên. Khổ vãi. Đã đai thật. Mấy mình giết không tí về mày lại gặp ở trên đường. Gì đây? À cái đầu tiên mình quên mua này, giờ lại cứ nhặt được, đỡ tốn tiền. Ngon quá, đỡ tốn tiền. Đúng là ở hiện gặp lạnh mà lẽ. Cái gì đây? Người ta có sức mạnh của giờ flash à? Hold and release to create an eruptive trap. Hết rồi đấy. Vui tính rồi cả là mày hất bỏ lên không trung làm cái gì? Mục đích là hất lên không trung để làm gì? Má ơi.
đi đâu? Vãi, đông vãi. Ôi hết đạn rồi cơ, khổ rồi. Rồi mỗi thằng một viên mẹ. Một cái, ôi đi mẹ đi chít. Chết tôi rồi, chết tôi rồi, chết tôi rồi. Vigo à? Vigo ở đâu? Hãy về với đội của anh. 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 Bắn như cứt. Ôi kia lại phản chủ à? Phải. Ôi trời ơi, con kia mẹ không có gì với nắp à? Còn khỏe phết. Gì kìa? Ôi cái gì kìa? Rồi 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 cục xúc vãi rồi rồi man rồi cái địt bà già mày đâu rồi mẹ mày chạy đi chạy đi chạy đi chạy đi chạy đi chạy đi mẹ nó cứ nhảy câu bịch vãi. Đây có tí máu có tí muối. Nhảy chỗ gì rồi thể hiện mình người đẳng cấp rồi. Mày tưởng mày biết đu dây là mày ngon rồi. Ở đây cái gì không? Vào đi xem nào. A secret message. Secret codes? Secret Cipher code. should be around somewhere. Z2. File the vocals. Tìm chuyện đơn giản quanh đây chứ đâu. Look at this, my tower. It's only fair they give me a cut of the profits, don't you think? Tăng đam này, tăng đam, tăng độ chính xác. Không cần tăng đam luôn. Cash. That'll Chi? Nó thi thoảng nó với một đồng tiền như vậy. Nó không mở cái này. Vãi cứt tận 3 pít luôn cả. Thôi chết em rồi, lúc mới dùng hết một kia rồi. Cả bông ăn hết rồi sao? Ma, kho báu của tôi. Nó sau cánh cửa chó chết đấy. Đi chưa? Cái gì? Yeah! Ok, địt. Có lockpick không? Lockpick không? Có lockpick không? Có báu của tôi. Có báu của tôi. Có lockpick không? Có lockpick không? Có báu của tôi anh em ơi. God makes all kinds of soldiers, but he only made one Cornelius Slate.
My father followed him up San Juan Hill, through the legations in Peking, and as he put it, through hell the order was given. At today's muster, Slate asked me if I was Sergeant Monroe's daughter. I said, yes, sir, I am. Slate said, your father always wanted a son. I hope the fool has wisdom enough to recognize his good fortune. Má ơi, buồn quá đi thôi. Cái này làm cái gì ở một thời gian vậy? Bật đạn. Hello rồi. Không thể tin nổi mà đi chất lượng hơn 200 xu. Giờ biết phải làm sao? Giờ biết phải làm sao? Người đàn ông biết phải làm sao? Đét. Người đàn ông biết phải làm như thế nào? Cứ em ti em tủng lại. Fuck. Người đàn ông phải làm sao? Lockpick đi về nơi đâu? Những ngày mưa lockpick má ơi. Sao em bỏ anh đi? Anh nào có tội tình gì? Sao em bỏ anh đi? Trong kia có cái gì kìa? Tôi đảm bảo luôn cái cửa nó chặn bá nó mất rồi. Mà đèn vãi. Buồn vội. Thiệt chứ. Cuộc đời đúng là cục cất dài vô tận. Mẹ kíp. Ôi được 2 cái rồi. Đúng rồi, anh em tôi được 2 cái lốc rồi, một cái nữa đâu. Rồi, hạnh phúc quá. Hạnh như được mùa luôn. Rồi, cái nữa đâu. Ôi trời ơi. Đừng bỏ một anh một mình nơi đây. Em ơi, lockpick đâu, em ở đâu? Tìm lockpick. Tìm lockpick. Lockpick có đây không? Lockpick ơi. Đờ mà lockpick. Bây giờ mình nhận được sao cái lockpick mà ở đây chẳng cái nào nữa. Ôi. Nhà vệ sinh mà. Quên bán nó mất. Ôi hình như trong kia có gì à? Với nhấp nháy không? Mẹ lục 2 cửa hết mẹ lockpick khổ vãi. Mẹ. Nhiệm vụ chính thì chưa xong. Thôi cảm ơn các bạn đã theo dõi phần tiếp theo, phần 5 của biosockinfinite của mình. Có lẽ mình sẽ tạm dừng tại đây và phần 6 sẽ ra mắt sớm nhất. Mình phải đi tiếp tục cuộc hành trình tìm cái lockpick đã chứ không phí lắm. Thế nếu các bạn thấy hay hãy cho mình một like, subscribe và một share của mình. Cảm ơn các bạn.